Hello anh em nha, hôm nay là chủ nhật nên đáng lẽ là mình sẽ không thể quay được video, nhưng hôm nay bị cúp điện nên vợ mình không có đi làm. Mình có cơ hội rong ruổi thành phố vào lúc hơn 10 giờ sáng hôm nay mọi người ạ. Đang đi trên đường Ngô Mây. Cuối tuần nên là mọi thứ diễn ra dường như nó sẽ muộn hơn, tại bây giờ là mới là cà phê rồi xong rồi về đi chợ nấu cơm, đường phố bây giờ rất là đông. Thêm khoảng 30 phút nữa là khu vực này sẽ là bị kẹt xe. Đấy. Nên nếu mà lưu thông trên đường này mọi người, thời gian đó mọi người nên có thể né ra bớt để xỉn thanh hơn. Khoảng 6 giờ chiều trên đường Ngô Mây cũng sẽ những cái đèn xanh đèn đỏ có khả năng bị kẹt nhiều nha anh em. Đó là nó chậm hơn bình thường thôi. Bạn phải mất 2 lượt đèn đỏ thì bạn mới có thể qua được cái nút treo đó. Chứ còn bình thường thì cứ chạy thoải mái. Một lượt là chúng ta đã xử lý xong, đúng không? Hôm qua mình có ghi lại một số cái hình ảnh của GFDI mình đăng lên TikTok và mình thấy rằng là rất là nhiều các bạn quan tâm. Đấy. Nên cũng kiểu như vô tình mình được nhiều anh em biết đến. Thực ra thì đấy cũng là cái chia sẻ kiểu mình thấy cái thực trạng và mình muốn ghi lại một vài cái hình ảnh như là một cái thông điệp nhỏ nhỏ nhắc nhở nếu mà ai đã xem. Đồng thời thì bây giờ không có thi thì cũng sẽ có người khác làm đó mọi người, nhưng mà kiểu như trong cái quan điểm của mình thì nó không nên bỏ qua cái lời nhắc nhở này. Đấy. Nên là nó mới có những cái video như vậy, chứ còn thực tế thì cũng không phải là chạy theo cái kiểu như những cái vấn đề này để nổi tiếng đó, không phải. Ok, hôm nay CFDI là không còn cái tình trạng là mở cửa hay các cơ quan làm việc nha. Hôm qua có một số cái video quay luôn cái mặt anh giám đốc ở khu vực này á mọi người, khu vực Quy Nhơn này á, nhưng mà ảnh thì ảnh lại chia sẻ là không có ký hợp đồng với lại công ty CFDI và ảnh không có trách nhiệm gì ở đây cả. Đấy. Thì cũng thực tế là khi mình chia sẻ video lên thì mình nghĩ là các khách hàng bảo là khoảng 80% mất, nhưng mà các anh em vào comment thì xác định là mất trắng. Đấy. Và các anh em rất là bức xúc về cái tình trạng này. Các anh em các cái trang TikTok không mọi người. Đấy. Và thực tế thì cái mô hình này nó đã diễn ra cách đây rất là nhiều năm rồi nha. Nó phía trước kia là nó nấp bóng ở các cái hình ảnh là group Zalo, group Facebook đó nha anh em. Để chia sẻ cơ hội kinh doanh, nào là mua thú trong game, nào là nuôi mèo, nào là đầu tư dạng như đầu tư bánh, đầu tư kẹo gì đó, như những cái bánh này có thể chia ra tăng tiền lên, rất là nhiều group nha. Đấy. Còn hiện trạng thì như GFD thì họ mở công ty luôn. Đấy. Và theo thuyết âm mưu thì là các anh em chia sẻ là thì chẳng qua ở đây là họ là những người làm thuê thôi, còn những cái anh lớn anh to ngoài thì ôm tiền đi mất rồi. Thì không biết là thuyết âm mưu này cũng phải sai. Mình thì mình cũng nghĩ rằng là chẳng qua là cũng có một giới ở đầu tư mảng này không biết thế thôi, tại vì nó lặp đi lặp lại nhiều lắm. Cái mô hình này nó cũng giống như cái việc mà huy động hụi với cái lãi suất lớn của mọi người, sau đó mất khả năng thanh toán thì sẽ lấy người trước trả cho lấy người sau trả cho người trước. Đấy, xong rồi mất khả năng thanh toán thì bỏ đi luôn. Đấy là trường hợp là ta ăn tiêu là cách kinh doanh nó không đạt. Còn hai thì là bắt đầu là trả lãi suất cao để huy động vào, rồi sau đó gom đủ lượng tiền rồi đi luôn. Tức là trong một cái hụi á, thì có 3 người là của mình thì họ cứ ôm 3 đợt hụi liên tiếp, xong rồi họ bỏ họ trốn thì thôi rồi. Như anh em là cứ vào có những chân hụi 2-3 triệu một tháng, thì một chân hụi 40 người thì anh em cứ mỗi lần ôm mà 3 lần ôm liền thì anh em biết rồi tiền bao nhiêu. Đấy, mà họ làm cho mấy chục cái kilo hụi như vậy thì tiền mỗi khi giật đi là xong rồi. Đấy là cả một cái hệ thống họ làm mình thấy quen, nhưng mà chẳng qua là
nhiều khi cái lợi nhuận nó quá cao, anh em cứ nghĩ là thả chân vào rồi mình rút ra được. Tất nhiên là có người ăn trước người ăn sau, nhưng mà thông thường ấy là những người đầu tiên họ ăn rồi ấy, thì họ rút thoát ra, còn hai họ không thoát ra được ấy là họ vẫn cứ double lên, tại vì lời nhiều quá. Hiện tại ZFDI vẫn vậy, nhiều người có cảm giác là cứ lời bao nhiêu thì đắp vào, lời nhiêu đắp vào, tại vì lợi nhuận cao mà, gọi là cái đỉnh cao của tiền để ra tiền, nó tăng với lãi suất cực kỳ cao, thế là cứ double vô rồi, đến khi họ hốt xong thì ôm trọn ổ luôn. Làm sao mà thoát hết được, đúng không anh em? Hai 50 anh ơi. Mình cũng hay kể cái câu chuyện mà ông anh mình cũng nuôi mèo á. Ngày xưa là mình làm trên Gia Nghĩa, thì ông anh này ổng làm bên một công ty cám, thì ổng có vào một group, ổng có cũng là bạn ổng luôn, cũng hay ngồi uống cà phê với Thi luôn. Thì họ vào họ chơi được nửa tháng rồi, thì theo cái này thì nó chỉ cái hình ảnh của nó là những con mèo, thì nó sẽ có mèo Úc, mèo Việt Nam, mèo Mỹ, mèo Canada các kiểu. Thì con mèo Việt Nam ấy là nó đỉnh nhất, là nó là lợi nhuận 48% một trên cái giá trị đầu tư trong vòng 7 ngày hay 12 ngày gì đấy. Đấy. Đó, mình quên mất. Đó, còn con mèo Mỹ hay mèo Canada rồi thì thông thường nó chỉ có một ngày bạn lời 7%, hôm nay mua ngày mai bạn lấy là lời được 700. Đấy. Thì lúc đầu ông bỏ vào vài triệu nuôi thử, nuôi được 3-4 ngày nó ngon, thế là ông bỏ vài chục triệu, ông mở 3-4 tài khoản vậy vào. Đấy, thuê, tại vì dưới Quân Ảnh có khoảng 30-40 người ấy, thì họ vào xong rồi họ ăn lời tầm được nửa tháng, thế là ông quyết định đầu tư một số tiền lớn hơn để mua những con mèo Việt Nam. Là hay kinh dị không? Khi mà mua mèo Việt Nam thì cũng đầu tư lên khoảng 200 mấy triệu, thì ông ăn được khoảng 1-2 đợt rồi, nói chung là cũng hòm cũng thơm. Thế là ông lại phan tiếp đợt tiếp theo, thì hệ thống nó đứng. Hồi đó như là Thi nhớ là ông rủ Thi chơi thì tầm khoảng tháng rưỡi sau là bắt đầu nó đứng. Thế là nó lại đưa ra một cái điều thế này, là biểu là bây giờ vào tiếp tiền mới rút được ra tiền, nghĩa là bạn vào 10 triệu thì bạn rút được cả 2,5 triệu, đó là 2,5% giá 25% giá trị đầu tư. Tại thế là ổng kêu là thôi bây giờ mất 200 mấy triệu đó rồi, bây giờ phải cố gắng vào để lấy tiền ra. Thế là ổng vào trong vòng 3 ngày, ổng vào tầm khoảng hơn 300 nữa, cộng lại tầm khoảng 600. Đấy, thì ổng cứ nghĩ là sau cái thời gian đó tầm 2 ngày nó sẽ trả lại tiền. Nên đến ngày thứ 3 thì hệ thống tiếp tục sập và ổng đi luôn 600. Đấy, họ có nghĩa là họ vét ván cuối mọi người. Đấy, khi mà mọi người gọi là sợ hãi mất tiền rồi là vét ván cuối là đi luôn. Đó, ZFDI trước khi mà bị mất khả năng thanh toán thì cũng vét ván cuối mà. Đấy, thấy có thông báo huy động cho khách hàng hiện hữu chỉ trong vòng 3 ngày thôi. Đấy, thế cũng kinh dị. Mọi người chú ý nha, để khi mà hệ thống đó đã tan nát rồi thì thường họ sẽ vét ván cuối. Vét ván cuối thì là chúng ta biết rồi đó, số phận. Mà thông thường lúc đó thì tiền đã không thể được rút về rồi. Họ sẽ, anh em có ra lệnh rút thì họ cũng kêu là từ ngày mai, ngày mốt thì đó, đại khái để đến khi họ đi mà. Rồi họ đi xong thì họ dẹp cái group đó thì thôi với tìm được đâu ra. Đó, ông anh mình là thôi cô luôn. Còn bên ZFDI thì chúng ta còn tìm được người, nhưng mà người không có khả năng thanh toán thì cũng như thế mà thôi, đúng không? Đó, thì đó là những cái chia sẻ mà ta có thể nhìn thấy được trong cái hành trình tìm hiểu của Thi á. Thì chia sẻ lại anh em xem, nếu mà hợp lý thì anh em có thể là cân nhắc xem xét lại tham khảo.
để về sau chúng ta có gặp cái tình huống như vậy thì chúng ta có thể tránh. Nó rất là nhiều cái dạng mà thông thường là nó sẽ là lãi suất cao và chi trả giai đoạn đầu là ok, giai đoạn sau thì là mất đi. Chúng ta nói là nhiều người tại sao không có đề phòng, không thể hiểu được cái vấn đề đó. Vì thực tế nha, anh chị làm quen với lại số liệu tài chính, cái thông tin nhanh thì đó. Còn ví dụ cô chú mà đi làm ở trong công ty thời gian dài rồi suốt ngày chỉ lo ăn uống rồi không ai nhắc nhở về cái tình trạng này thì nhiều khi cô chú không biết đâu. Hoặc là anh em trong nhà có người vào làm thì đội ngũ nhân viên làm thì cũng đâu có biết, thì chủ nó mới biết rồi. Còn nhân viên cứ làm thấy có hồng cao lương tốt thì giới thiệu. Đấy, thì rủ người nhà trước. Lúc đầu thì vào ít ít thấy lời đều, đến khi mà nhắm là đã tới chín mùi công ty tung ra chính sách thì lại khuyến khích anh em vào số tiền lớn hơn. Nhưng mà đâu có biết rằng đó là một chuỗi các cái quy trình để mà họ gom tiền đâu, trước khi họ dứt áo ra đi đâu. Quy trình thường thường như vậy, ảnh hưởng rất là nhiều cho đến nhà đầu tư. Mà nói chung là cũng phải kiềm chế lòng tham thì chúng ta thoát được. Mình không có tiền, chứ nhưng mà nếu có tiền thì ngày trước rất là nhiều bạn mình rủ mình đầu tư trong đó, thì mình bảo này, nó thật sự là không có cái mô hình kinh doanh nào mà có thể cỡ 3% một tháng hết á. Trong một tháng thì bạn biết là kinh dị cỡ nào. Bên ngân hàng họ chỉ trả, nếu mà gọi theo tháng nha, họ sẽ chỉ tính mức lãi suất là 5% một năm. Xong rồi các bạn chia ra cho 12 tháng á, thì mỗi tháng được bao nhiêu. Mà 3% là con số nó kinh dị cỡ nào nha anh em. Gọi là kinh dị á. Nên là thôi, thì chuyện đã xảy ra rồi. Nói chuyện thì chỉ để là chia sẻ thêm thôi, còn không nên là đánh vào nỗi đau của các nhà đầu tư anh em. Ai thì cũng có lúc sai, mình cũng có lúc sai. Chỉ có điều là chúng ta trưởng thành như thế nào. Còn cuộc sống thì cứ sống tiếp đi, mỗi đi thay người anh em ạ. Rồi không, đôi khi thì các cái ý kiến mà gọi là ghét gỏng quá với nhà đầu tư, người ta đánh giá quá, kiểu như tổn thương thì cũng không nên. Tại vì giờ ai mất tiền, ai cũng mong muốn là kiếm được tiền, nhưng mà trong cái hành trình kiếm tiền thì nó sẽ có những cái rủi ro, mà cái rủi ro lớn hơn cái khả năng sinh lời thì chúng ta không tham gia. Đây đã là rủi ro mất trắng khá lớn mà vẫn chấp nhận tham gia thì không thể nào là trách ai được. Thì thôi, nhưng mà chuyện đã qua thì cứ cố gắng anh em. Rồi, cảm ơn anh em nha. Bây giờ Thi cũng đã đổ xăng xong cũng về nhà. Thì xung quanh câu chuyện ZDI này thì nó cũng sẽ hơi lộn xộn một tí đó, nhưng mà hy vọng rằng là góp nhặt thì nó sẽ cho chúng ta một số cái trải nghiệm, hiểu biết thêm về cái mô hình này, những cái mô hình lừa đảo chuyên nghiệp nha. Còn CFD thì mình không đánh giá về cái cách thức mình đang nói về cái mô hình nuôi mèo, mô hình chi trả lãi suất cao, huy động vốn như vậy. Còn ZDI thì cơ quan chức năng họ sẽ đưa vào thể diện điều tra và đưa ra kết quả. Mình thì để chờ đợi kết quả thôi nha anh em.